Đêm khuya 12 giờ, nhóm chat của cư dân bất ngờ hiện lên một tin nhắn. Tất cả mọi người trong khu không được ngủ quá 5 tiếng. Ai xáo phạm sẽ chết. Tôi nhìn tin nhắn kỳ lạ này, cứ nghĩ ban quản lý xây xỉnh gửi nhầm nên chẳng để tâm, chẳng thèm để ý. Cho đến sáng sớm 6 giờ rưỡi, sau khi thức trắng cả đêm chơi game, tôi đứng trước cửa sổ nhìn cảnh tượng trong khu, không khỏi nhíu mày ngạc nhiên. Thường giờ này các cụ già đã dậy tập thể dục, học sinh cũng đã đi học hết rồi, nhưng hôm nay chỉ có vài người đứng đó tán gẫu. Lúc này tôi chợt nhớ đến tin nhắn trong nhóm. Từ 12 giờ đêm đến 6 giờ rưỡi sáng, hầu hết mọi người đều ngủ đủ 5 tiếng rồi. Chẳng lẽ họ thật sự chết rồi sao? Đúng lúc ấy, ban quản lý lại gửi tin nhắn trong nhóm. Mọi người chú ý, quy tắc 7 ngày như sau. Thứ nhất, ban quản lý sẽ gửi một quy tắc mới vào nhóm mỗi ngày lúc 0 giờ. Mọi người phải tuyệt đối tuân thủ, nếu không sẽ chết ngay lập tức. Thứ hai, sau khi quy tắc mới được gửi, quy tắc của ngày trước sẽ tự động hết hiệu lực. Thứ ba, quy tắc kéo dài 7 ngày. Trong 7 ngày, mọi người tuyệt đối không được rời khỏi khu, nếu không sẽ chết ngay tại chỗ. Mọi người đọc xong quy tắc, ai nấy đều chửi bới om sòm. Một anh đầu chọc còn tỏ ra khinh khỉnh. Anh ta thẳng thừng bước ra ngoài khu, nhưng ngay khi vừa bước qua cổng, bị một lực vô hình đập dẹt thành bánh thịt. Nhìn cảnh đó, tim tôi như ngừng đập. Sau đó, lần lượt có người thử rời khỏi khu, nhưng kết cục đều giống anh đầu chọc. Chẳng mấy chốc đã đến 11 giờ rưỡi tối. Vương Cường ở tầng dưới bất ngờ gọi video cho tôi. Trần Kiệt, cậu nghe tin chưa? Có người định trốn qua cống ngầm khỏi khu, nhưng vẫn chết. Thật sao? Vậy thì quy tắc này chẳng có kẽ hở nào để lách. Dù trốn kiểu gì cũng chết. Giờ chúng ta phải làm sao đây? Chẳng lẽ chỉ biết ngồi chờ chết sao? Cậu đừng bi quan thế. Chỉ cần chúng ta tuân thủ quy tắc, chắc chắn sẽ sống sót. Thôi được, hy vọng chúng ta đều sống qua 7 ngày này. Chẳng mấy chốc đã đến 0 giờ. Ban quản lý lại gửi tin nhắn vào nhóm. Quy tắc 7 ngày, ngày đầu tiên đã kết thúc. Khu có tổng cộng 800 người. Hôm nay còn sống 400 người. Quy tắc ngày thứ hai như sau. Tất cả mọi người trong khu tuyệt đối không được giao tiếp với nhau. Ai xáo phạm sẽ chết. Đã chết mất một nửa rồi sao? Tôi sợ lắm. Tôi không muốn chết đâu. Cậu đừng nhắn nữa. Không thấy quy tắc sao? Ngay giây tiếp theo, nhóm chat im phăng phắc. Chẳng còn ai nhắn tin nữa. Nếu tôi đoán không lầm, hai người vừa nhắn chắc đã chết rồi. Tôi chẳng kịp buồn bã. Quy tắc ngày trước chắc đã hết hiệu lực. Tôi tranh thủ nằm xuống ngủ ngay. Lần nữa tỉnh dậy đã gần trưa. Tôi ra cửa sổ quan sát tình hình bên ngoài. Một bóng người ngoài khu làm tim tôi ngừng đập. Đó là bạn gái tôi, Lily. Xong rồi, hôm nay là sinh nhật tôi. Cô ấy chắc đến chúc mừng tôi. Lúc này, Lily cách cổng khu khoảng 5-10 mét. Tôi chẳng còn tâm trí nghĩ đến quy tắc. Lập tức lấy điện thoại gọi cho cô ấy. Lily, em đừng vào khu nhé. Nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Nghe vậy, Lily lại nổi giận. Anh giấu cô nào trong nhà đúng không? Lại bịa chuyện ma quỷ để lừa tôi. Nói xong cô ấy cúp máy, rồi chạy thẳng vào khu. Hỏng rồi, tôi vừa nói chuyện điện thoại với cô ấy. Tôi xáo phạm quy tắc mất. Khi tôi chuẩn bị đón nhận cái chết, lại chẳng có gì xảy ra. Hoang mang, tôi lấy điện thoại xem lại quy tắc. Tất cả mọi người trong khu không được giao tiếp với nhau. Đúng rồi, trọng tâm là người trong khu. Lúc tôi gọi, Lily chưa vào khu. Vậy tôi nói chuyện với cô ấy không tính là xáo phạm. Nhưng giờ cô ấy đã vào khu. Chẳng lẽ không được nói chuyện với cô ấy nữa? Nghĩ đến đây, tôi vội lấy cuộn băng keo. Đợi Lily vào nhà, tôi nhanh chóng dán kín miệng cô ấy, rồi giữ chặt cô ấy, đè xuống sàn. Nhưng còn 12 tiếng nữa mới hết quy tắc. Tôi không thể giữ cô ấy mãi được. Đúng lúc này, tôi chợt lóe lên ý tưởng. Đúng là tôi không thể giao tiếp với cô ấy, nhưng tôi có thể nhờ người ngoài khu làm trung gian. Thế là tôi lập tức liên lạc với bạn thân của Lily, nhắn tin giải thích tình hình bên này. Tôi không quan tâm cậu có tin tôi không. Cứ chuyển lời tôi nói cho Lily là được.
Bạn thân cô ấy đành làm theo. Lily đọc tin nhắn từ bạn thân. Quyết định tin tôi. 12 tiếng tiếp theo, chúng tôi ngồi đó chơi điện thoại, không quấy rầy nhau. Thời gian cuối cùng cũng đến 0 giờ. Ban quản lý lại gửi tin nhắn vào nhóm. Quy tắc 7 ngày, ngày thứ 2 đã kết thúc. Khu có tổng cộng 800 người. Hôm nay còn sống 384 người. Quy tắc ngày thứ 3. Tất cả mọi người không được mở mắt. Ai xáo phạm sẽ chết. Thấy vậy, chúng tôi lập tức nhắm mắt. Mọi thứ trước mắt tối om. Tôi hơi khó chịu vì không quen. Mò mẫm đứng dậy, nhưng chẳng biết mình định làm gì. Quy tắc này đơn giản quá nhỉ. Chỉ cần không mở mắt là sống sót. Không đúng. Nếu gặp ác mộng mà giật mình tỉnh dậy thì sao? Nghe vậy, tim tôi lại ngừng đập. Dù không gặp ác mộng, người bình thường tỉnh dậy cũng vô thức. Mở mắt ra. Nghĩ đến đây, tôi lập tức tìm băng keo. Rồi, dán kín mắt mình và Lily. Sau đó chúng tôi chìm vào giấc ngủ. Không biết bao lâu sau, tôi mơ màng nghe tiếng tay nắm cửa xoay. Chẳng lẽ nhà có trộm? Tôi mò mẫm đứng dậy, cầm cây gậy bóng chảy dầu dưới gầm giường. Giây tiếp theo, cửa phòng ngủ bật mở. Tôi lập tức vung gậy lên, nhưng chẳng trúng ai. Tôi thầm kêu không ổn, rồi bị ai đó đá ngã xuống sàn. Đại ca, ở đây còn một cô em xinh lắm. Đẹp quá trời luôn. Đừng qua đây. Không được, có giỏi thì xông vào tôi đây. Đừng đụng vào bạn gái tôi. Đồ xúc sinh. Tôi liều mạng với các người. Tôi định xé băng keo, đấu một trận cuối cùng với chúng. Nhưng đúng lúc ấy, tôi chợt nhận ra điều gì đó, rồi vứt gậy bóng chày, không chống cự nữa. Các bác cứ tự nhiên chơi. Chỗ nào không chu đáo, mong bỏ qua cho. Nhưng vừa dứt lời, căn phòng rơi vào im lặng hoàn toàn. Quả nhiên tôi đoán đúng. Đây không phải thế giới thật, mà là giấc mơ của tôi. Vì chúng biết Lily tồn tại, còn khen cô ấy xinh đẹp. Rõ ràng là chúng nhìn thấy được. Nhưng quy tắc bảo mở mắt là chết. Vậy chỉ có một khả năng. Đây là mơ. Sau, tôi giật mình tỉnh dậy trên giường. Giấc mơ này không phải ngẫu nhiên. Chắc chắn là bẫy do quy tắc giăng ra. Nghĩ đến đây, tôi không dám ngủ nữa. Dùng tay giữ chặt băng keo trên mặt Lily, đề phòng cô ấy bị quy tắc dụ dỗ. May sao cả đêm bình an vô sự. Ban ngày chúng tôi ăn chút bánh mì đơn giản, rồi mở điện thoại nghe tiểu thuyết giết thời gian. Không biết bao lâu sau, khu đột nhiên vang lên tiếng loa phát thanh. Quy tắc 7 ngày, ngày thứ 3 đã kết thúc. Khu có tổng cộng 800 người. Hôm nay còn sống 98 người. Quy tắc ngày thứ 4. Tất cả mọi người phải đi dọn rác trong khu và sắp xếp lại những xe đỗ bừa bãi. Phải hoàn thành trước 0 giờ ngày mai. Ai không hoàn thành sẽ chết ngay lập tức. Sáng sớm 6 giờ, những cư dân sống sót tập trung dưới tòa nhà. Vương Cường thấy tôi còn sống thì mừng lắm. Trần Kiệt, cậu nói xem hôm nay quy tắc này định giở trò gì vậy? Tôi cũng chẳng biết nữa. Có khi quy tắc bị ám ảnh sạch sẽ chăng? Nhưng quy tắc này chẳng phải quá đơn giản sao? Khu mình vốn đã khá sạch sẽ rồi mà. Chắc chắn trước 0 giờ mai là xong thôi. Đúng lúc đó, tôi bất ngờ nhìn thấy mấy chiếc xe phía trước. Vương Cường, cậu đừng nói chắc quá nhé. Mấy chiếc xe đỗ lung tung này mới là vấn đề lớn. Chủ của chúng phần lớn đã chết hết rồi. Không có chìa khóa, chúng ta khó mà di chuyển được. Đều tại cái tên chủ đầu tư tham lam đó. Để kiếm thêm tiền mà cắt bớt bao nhiêu chỗ đỗ xe, khiến nhiều xe phải đỗ ở lối đi cứu hỏa. Nửa năm trước, tòa 18 cháy lúc nửa đêm. Lối cứu hỏa bị mấy chiếc xe này chặn kín. Xe cứu hỏa không vào được. Kết quả là chẳng ai ở tòa 18 sống sót. Đây là bài học đẫm máu đó. Nghe xong, tôi chẳng nói thêm gì. Bắt đầu cùng mọi người di chuyển xe. Trong đó có cả xe của tôi và Vương Cường. Gần hoàng hôn, chúng tôi đã di chuyển được hơn 50 chiếc xe. Nhưng chiếc xe bán tải lớn trước mặt lại thành vấn đề. Dù chúng tôi đẩy thế nào cũng không nhúc nhích. Khi tôi định tìm người giúp, một gã đầu trọc bất ngờ xuất hiện sau lưng tôi. Nhìn hắn, tim tôi như ngừng đập. Đây chẳng phải gã bị đập dẹt ngày đầu tiên sao?
Trời ơi, sao anh sống lại được vậy? Gã đầu chọc không trả lời, mà đột nhiên biến thành một con quái vật màu đen. Tôi và Vương Cường hoảng hồn bỏ chạy. Con quái vật bám sát phía sau không tha. Trong lúc bị đuổi, tôi nghe tiếng hét thảm khắp khu. Có vẻ mọi người khác cũng đụng phải quái vật. Đúng lúc ấy, tôi chợt thấy Lily nằm trên mặt đất. Quái vật đi qua cô ấy, nhưng chẳng tấn công cô ấy chút nào. Tôi lập tức hiểu ra, liền nằm xuống đất ngay. Không ngờ quái vật thật sự bỏ qua tôi. Có vẻ chúng không thấy được vật đứng yên. Mấy tiếng sau, cuối cùng cũng đến 0 giờ, quái vật đột nhiên biến mất. Ban quản lý đúng giờ gửi tin nhắn vào nhóm. Quy tắc 7 ngày, ngày thứ tư đã kết thúc. Khu có tổng cộng 800 người. Hôm nay còn sống 46 người. Quy tắc ngày thứ 5. Mọi người hãy dùng 90% thức ăn trong nhà làm bữa tối. Hộ nào có bữa tối được ăn thì bật đèn. Hộ không có bữa tối thì không được bật đèn. Ai xáo phạm sẽ chết. Quy tắc lần này đơn giản vậy thôi sao? Không đúng, dù trông đơn giản, nhưng lại toát lên vẻ kỳ lạ. 90% là con số rất chính xác. Không được nhiều hơn hay ít hơn chút nào. Yêu cầu này đã khó lắm rồi. Rồi còn chuyện có đồ ăn thì bật đèn. Không có thì không được bật. Mọi người bị nhốt 4 ngày rồi. Chắc nhiều nhà hết thức ăn lắm. Đặt ra quy tắc thế này, sao cũng thấy có âm mưu gì đó. Nhưng mục đích làm vậy là gì chứ? Tôi tạm thời cũng không rõ. Thôi về nhà nghỉ ngơi trước đã. Về nhà, chúng tôi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Tối hôm sau, chúng tôi lấy hết thức ăn ra kiểm kê. 4 gói mì ăn liền, 1 miếng bò bít tết và 1 miếng thịt lợn thăn, đến đây là toàn bộ gia tài của chúng ta. Tôi dùng cân điện tử, cân vào các thức ăn. Lily bắt đầu nấu cơm. Chẳng mấy chốc cơm đã xong. Ăn xong, chúng tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Cả khu mà chỉ có 6 nhà sáng đèn. Cộng thêm nhà mình là 7 nhà có cơm ăn. Sao họ không sang nhà khác xin ít đồ ăn nhỉ? Vì quy tắc đó. Quy tắc bảo phải dùng đồ ăn trong nhà. Nếu ăn đồ nhà khác là phạm luật ngay. Thời gian nhanh chóng đến 0 giờ. Ban quản lý lại gửi tin nhắn vào nhóm. Quy tắc 7 ngày, ngày thứ 5 đã kết thúc. Khu có tổng cộng 800 người. Hôm nay còn sống 42 người. Quy tắc lần này đơn giản thế. Sao vẫn chết mất 4 người vậy? Vì quy tắc bắt buộc phải ăn hết bữa tối. Tôi đoán 4 người đó, nhà có quá nhiều đồ ăn, không ăn hết được, nên mới chết. Chẳng bao lâu sau, tôi đột nhiên thấy không ổn. Sao quy tắc ngày thứ 6 mãi chưa xuất hiện? Lúc này Vương Cường gọi điện đến. Trần Kiệt, cậu xem trong nhóm có quy tắc mới chưa? Sao tôi không thấy gì vậy? Tôi cũng chưa thấy quy tắc mới. Nhưng giờ tốt nhất cứ ở yên trong nhà, đừng chạy lung tung. Mọi thứ đợi quy tắc mới ra rồi tính. Trần Kiệt, không hiểu sao. Tôi cứ thấy quy tắc 7 ngày này liên quan đến vụ cháy ở tòa 18. Liên quan đến vụ cháy đó, cậu còn nhớ gã đầu chọc chết ngày đầu không? Tôi nhớ chứ. Hôm qua hắn còn hóa quái vật đuổi chúng ta nữa. Cậu biết không? Chiếc xe bán tải lớn hôm qua chính là của hắn. Tôi còn nhớ hôm tòa 18 cháy. Chiếc xe bán tải của hắn chặn kín lối cứu hỏa. Lính cứu hỏa bảo hắn rời xe. Hắn còn chửi bới, làm lạ lên. Cậu nói vậy chẳng phải hơi gượng ép sao? Không gượng chút nào. Cậu nghĩ mà xem. Hôm qua quy tắc bắt chúng ta rời xe. Liệu có phải đang cảnh báo chúng ta không? Nếu đúng như cậu nói, thì cái giá này lớn quá. Tôi an ủi Vương Cường vài câu, rồi cúp máy đi ngủ. Đợi đến tối hôm sau, 10 giờ, ban quản lý cuối cùng cũng gửi quy tắc mới. Quy tắc ngày thứ 6. Ai không ăn cơm trước 0 giờ sẽ chết ngay. Đọc xong, tim tôi như ngừng đập. Hôm qua quy tắc yêu cầu nhà nào ăn cơm thì bật đèn. Thật ra là để chỉ điểm. Hôm nay ai không có cơm, chắc chắn sẽ đến cướp đồ ăn của chúng ta. Tôi vội nhét thức ăn vào ba lô, dắt Lily treo sang nhà hàng xóm. Chẳng mấy chốc, tôi nghe tiếng Vương Cường hét dưới lầu. Cậu không, làm gì vậy, đừng cướp đồ ăn của tôi. May mà chúng tôi chạy nhanh.
Không thì toi luôn. Hôm qua tổng cộng có 7 nhà sáng đèn ăn cơm. Giả sử mỗi nhà còn sống 2 người trung bình, thì là 14 người trong 42 người sống sót. Trừ đi 14 người, còn 28 người không có cơm ăn. Để có đồ ăn, họ chắc sẽ bất chấp tất cả. Quy tắc này đúng là quá hiểm độc. Lily nghe xong gật đầu đồng ý. Rồi chúng tôi bắt đầu ăn. Chẳng mấy chốc, bên cạnh vang lên tiếng đập cửa rầm rầm. Tiếp đó là tiếng nói chuyện. Trời ơi, nhà này không có ai sao nổi. Chẳng lẽ hôm qua tôi nhìn nhầm? Thôi kệ, qua nhà khác xem sao. Thử xem sao nhé. Tôi và Lily nghe xong đều thở phào nhẹ nhõm. Chẳng mấy chốc đã đến 0 giờ. Ban quản lý lại gửi tin nhắn. Quy tắc 7 ngày, ngày thứ 6 đã kết thúc. Khu có tổng cộng 800 người. Còn sống 15 người. Quy tắc ngày thứ 7. Mọi người hãy lập tức đến tòa 18. Và đi thang máy xuống tầng âm 3. Ai không đi sẽ chết. Đọc xong tin nhắn, tôi nhận ra Vương Cường nói đúng. Chuyện này thật sự liên quan đến vụ cháy. Thế là tôi dẫn Lily đi thẳng đến tòa 18. Trên đường, nhiều người đã đến trước chúng tôi. Nhưng tôi chẳng thấy bóng dáng Vương Cường đâu. Có lẽ cậu ấy đã gặp nạn rồi. Khi đến cửa tòa 18, tôi thấy một thanh niên đứng đó. Chào mọi người, tôi tên Lưu Mang. Xin hỏi, tôi đi cùng mọi người được không? Một mình tôi sợ lắm. Được chứ, đi cùng luôn. Chúng tôi vào thang máy ở tòa 18. Không ngờ sau vụ cháy, thang máy đây vẫn hoạt động. Nhưng khi nhìn bảng nút thang máy, chúng tôi sững sờ nhận ra nơi này chẳng có tầng âm 3. Nếu không có tầng âm 3, thì những người vào đây trước đó đi đâu mất rồi? Nhưng tôi vừa dứt lời, thang máy tự động khởi động. Con số trên bảng cứ giảm dần xuống. Đến khi hiển thị -3 thì dừng lại. Khoảnh khắc cửa thang máy mở ra, một ngọn lửa lớn bất ngờ lao tới. Chúng tôi chẳng kịp phòng bị, chỉ biết theo bản năng giơ tay che chắn. Nhưng tôi nhanh chóng nhận ra điều bất thường. Dù ngọn lửa vẫn cháy dữ dội, tôi lại chẳng cảm thấy chút nóng nào. Có vẻ đây là ảo giác do quy tắc tạo ra. Thế là tôi dứt khoát hạ tay xuống. Lúc này mới phát hiện Lily và Lưu Mang biến mất. Cảnh vật trước mắt tôi cũng thay đổi. Chỉ thấy một người mẹ đang ôm con đứng trên ban công. Cứu với, mau cứu con tôi. Ngọn lửa vô tình thiêu đốt khắp người cậu bé. Dù cậu kêu cứu hết sức, chẳng ai để ý, vì xe cứu hỏa không thể vào được. Rồi cảnh tượng lại thay đổi. Một ông lão ôm chặt bà cụ dưới thân mình. Nhưng ngọn lửa hung tàn vẫn vô tình nuốt chửng họ. Tôi hận các người. Sao các người lại đỗ xe ở lối cứu hỏa? Tôi nguyền rủa các người chết không yên. Nói xong, ông lão mãi mãi nhắm mắt. Ngay sau đó, tôi ngã lăn ra bất tỉnh. Lúc tỉnh lại, tôi đã ở trong một không gian bí ẩn. Dưới ánh sáng yếu ớt, tôi thấy xung quanh có khoảng chục người nằm la liệt. Lily và Lưu Mang. Lily, Lưu Mang, mọi người mau tỉnh dậy đi. Họ chết thảm quá. Đều tại tôi, tất cả là lỗi của tôi. Chuyện này không liên quan đến cậu. Đừng tự trách mình quá. Không phải vậy. Vụ cháy ở tòa 18 chính là do tôi gây ra. Nhớ hôm đó là tối mùng 6 Tết. Tôi ngứa tay quá, lén bắn pháo hoa trong khu. Nhưng có một quả pháo bắn nhầm vào tòa 18. Lúc đó tôi không để tâm. Nhưng chẳng bao lâu sau, cháy lớn xảy ra. Tôi sợ phải chịu trách nhiệm, nên cứ im lặng suốt. Nghe Lưu Mang nói, tôi bỗng hiểu ra. Hóa ra chúng ta đều có chút liên quan đến vụ cháy đó. Giây tiếp theo, những người đã chết bất ngờ xuất hiện. Tôi biết họ đến báo thù rồi. Mọi người, xin lỗi. Đều là lỗi của chúng tôi. Nhưng xin hãy tha cho Lily. Cô ấy vô tội. Tôi vừa dứt lời, họ lao đến đè tôi xuống. Không biết bao lâu sau, tiếng còi xe ngoài kia đánh thức tôi. Sao lại thế này? Chẳng lẽ tất cả chỉ là mơ sao? Rồi tôi bước ra cửa sổ nhìn xuống. Thấy gã đầu trọc đang dẹp xe cộ. Vương Cường và Lily cũng ở đó. Mọi người nhanh lên chút đi. Sau này ai còn dám đỗ xe ở lối cứu hỏa? Đừng trách tôi không khách sáo. Nhìn cảnh này, tôi mỉm cười nhẹ nhõm. Hóa ra quy tắc không muốn giết chúng ta, mà là muốn chúng ta nhận ra lỗi lầm của mình.
Hết phim.